Ngày hôm nay các bạn cùng tôi theo chân bác tài xế Công Long chở đất đến công ty Đỗ Ben các bạn nhé. Và còn lại hành trình rất là dài của bác tài xế Công Long trên một chế các bạn nhé.
sa được đổ vào đây để trồng trang trại, trồng các cái cây quả các bạn. Các bạn vừa được chứng kiến cái hành trình vô cùng là gian truân của bác tài xế Công Long. 2 khối đất